Mù ơi mù bạn cho con hai hao nước mắm. Chỉ có rửa thôi mà chủ cùng ngâm thơ. Xin chào anh em và thưa anh em, video này anh em KTM Kỹ thuật Máy sẽ thay phớt của cái trục lắp bánh sau máy Kubota 3218. Đây ạ, này, nhớt chảy hết rồi. Thay cái phớt ở đây, phớt ở cầu sau. Và thưa anh em, cái phớt ở cầu sau của máy 3218 thì nó giống hệt như 4018, giống như 5018 và giống rất nhiều các loại máy khác như 3445. Anh em hãy xem kỹ video để biết được cái cách thay và các cái lưu ý cụ thể trong video. Nhớ xem thật kỹ để chúng ta làm một cách chắc ăn, chuẩn và không phải tháo ra lắp vào nhiều lần, và cũng không tốn các cái chi phí mua phụ tùng cái thứ hai hoặc cái thứ ba để mà nó bị cong, bị hỏng đi khi mà chúng ta tháo lắp. Anh em nhớ hãy xem thật kỹ để làm cho chính xác nhé. Xin mời anh em. Và nhớ khi mà chúng ta thay ấy, chúng ta làm một cái gì ấy thì rửa cho nó sạch sẽ vào, đừng có bẩn quá, đừng có bùn đất rồi lúc nó chui vào trong cầu trong số thì nó sẽ rất là nguy hiểm cho cầu số. Đầu tiên chúng ta tháo mấy cái dây điện loằng ngoằng ra. Mục đích là tháo một bên của cái khung chống lật ra thưa anh em. Bởi vì cái khung chống lật của chúng ta nó ngồi lên trên cái cầu. Chúng ta thay phớt bên nào chúng ta sẽ tháo cầu cái khung chống lật bên đó. Đây ạ. Rồi hết sức cẩn thận nha anh em. Chống lại để cho cái máy xe nó đỡ bị võng xuống một bên. Thì cái khung chống lật bên kia nó đỡ bị nghiêng xuống cho nó chắc ăn, cho dù là đá kích. Cụ thể rồi. Và thưa anh em, đây chúng ta sẽ thay phớt trục lắp bên phải. Và đầu tiên là chúng ta sẽ tháo hết nhớt trong cái hộp số này ra. Đây là cái bu lông tháo nhớt của ngay cái vị trí đáy của cái trục lắp từ cầu sau lên trên cầu trước thưa anh em. Đây ạ. Và anh em nhớ rằng là chúng ta luôn luôn sạch sẽ để tránh trường hợp là chúng ta tháo ra thì có bùn đất nó rơi vào. Và đây là cái bu lông tháo nhớt ở phía trục cầu, cái bọng cầu bên phải. Và anh em nhớ nhé, khi mà tháo nhớt hộp số thì có 3 cái bu lông, 4 cái bu lông liền. Một cái bu lông ở giữa cái trục đáy của cái trục lắp từ cầu sau lên cầu trước, hai cái bu lông của hai bọng hai bên và một cái bu lông ở ngay giữa của hộp số luôn. Và bắt đầu chúng ta sẽ vặn từng cái con ốc này ra. Nhớ cho mạnh một điều là thế này, những cái máy mà lâu rồi ấy thì anh em chớ có vội vàng dùng cái súng để bắn. Vì là bây giờ súng bắn điện ấy hoặc là súng bắn hơi thì nó rất là thịnh hành. Đấy, thì chúng ta nhớ nới ra một tí rồi chúng ta hẵng dùng súng bắn, tránh trường hợp là làm rồi nó lại bị choét ốc đi rồi hoặc là nó gãy ốc thì nó rất là phiền phức. Đây là cái con ốc bên trong bên trên này, tháo hết ốc ra và để lại, thưa anh em, là để lại một con ở dưới đáy. Đây là con ốc tắc kê, tháo cuối cùng cho nó chắc ăn. Và bắt đầu là chúng ta sẽ lấy chùi búa, tốt nhất là dùng một cái củ gỗ thật to, chùi búa đóng và lắc lay nó ra. Đây thưa anh em. Đó. Rồi để lên trên một cái bìa cát tông cho nó sạch sẽ nào. Nhớ là luôn luôn sạch sẽ. Và đây là cái bọng cầu của máy 3218 Kubota. Anh em chú ý kỹ sẽ thấy cái số vòng bi của nó. Nhưng mà để mà dùng được cái vòng bi nó thật tốt thì anh em hãy lên website phụ tùng kubota.vn để mua, thì nó sẽ được 100% là hàng chính hãng thưa anh em. Vào đây chúng ta dùng ngay cái lốp xe, để cái vỏ xe để đặt cái bọng cầu lên để tháo bi. Chỉ cần đơn giản thôi, dùng hai cái cờ lê to 24, 27. Dùng hai cờ lê 27 là sẽ ra ngay. Và anh em KTM thì sẽ cố gắng làm bằng những cái vật dụng đơn giản nhất, những cái vật dụng có sẵn để cho tất cả anh em có thể làm theo được, chứ không phải dùng những cái dụng cụ nó quá cao siêu. Ví dụ đây cái tu vít chúng ta sẽ đóng cái khóa ngàm của cái bu lông siết của cái trục láp ra. Đấy,
chúng ta đóng cái khóa ngàm cho nó mở hẳn ra nhé, tránh trường hợp là chúng ta vặn mở ra nó bị cào vào một cái vòng gen ở phía trên thì nó hỏng mất và nó nhìn nó không đẹp. Rồi đấy, bánh răng trục láp to này, rồi ống canh này, và anh em thấy không ạ, chỉ cần giẫm chân và lôi nó ra là nó sẽ ra ngay. Anh em đặt lên cái vỏ xe, lốp vỏ xe cái la răng này nó sẽ rất là tiện lợi. Đây, và cái phớt của chúng ta thì chắc chắn là nó như thế là nó hỏng. Và còn một cái căn mỏng này hết sức chú ý là nó rất là quan trọng, bởi vì nó canh cái khoảng độ dơ, chống dơ của cái giữa cái bánh răng to đấy, bánh răng to 22 đấy, và cái vòng bi, cũng như là cái tránh cái sự sộc sạch lỏng theo chiều dòng của trục láp. Đây ạ, cái phớt của mình thì nó hơi nát rồi, cái lợi phớt rồi cái phần thép cố định của phớt trên cái trục ấy nó cũng đã quá kém rồi. Và đây mình quay lại cho anh em xem này, đây ạ, nó đã ngấn, nó có rãnh, và nhìn này, anh em nhìn này, nó có cái gờ rất là sâu, nên là cái lợi phớt nó sẽ rất là kém, nên nó mới là nguyên nhân nó ra nhớt. Đây ạ, nó làm kém cái phớt đi thôi anh em. Và có một điều anh em lưu ý là lúc nãy anh em thấy siết cái con ốc đấy, thì nhớ là chốc nữa Mạnh sẽ nói cho anh em cách siết ốc. Và đây là khi mà chúng ta cậy cái phớt lên thì dùng cái cờ lê 24 này, cứ đóng nhẹ là nó sẽ từ từ nó được bậy lên. Đấy, đóng nhẹ vài cái rồi xoay cái cờ lê đi đóng góc khác vài cái nữa là nó sẽ lên. Đó. Hết sức chú ý là đừng có móc cái cờ lê quá sâu. Nếu anh em móc cờ lê quá sâu hoặc đóng cờ lê cái mép cờ lê quá sâu thì nó sẽ làm cho cái mỏ cái cờ lê nó chạm vào trong cái phần sắt của cái vỏ cầu thì nó rất là nguy hiểm. Và đây là tháo cái phần cố định trên trục ra, cũng dùng cái mỏ lết. Cái mỏ lết to này thì nó sẽ móc rất là dễ. Đây ạ, đấy, cũng bỏ để ở trên cái bánh xe, trên cái la răng, thì chúng ta thao tác nó rất là đơn giản. Đây, đó, đây anh em nhìn cái thân thép của cái phớt này nó rất là kém rồi, nó có gờ, nó có rãnh rất là sâu, thì đó là cái nguyên nhân của cái việc hỏng phớt. Tất nhiên là phớt nào nó hỏng thì nó cũng như vậy, thế nhưng mà nó cũng có một vài lý do, chốc nữa Mạnh sẽ nói kỹ hơn cho anh em. Đây, cái điều quan trọng là toàn bộ trục, những cái vị trí đóng của nó đang còn ngon, đang còn xịn là được. Còn phớt thì Mạnh sẽ nói kỹ hơn khi mà chúng ta lắp phớt, đóng phớt. Đây ạ, sau đó là chúng ta tháo cái phanh ra, tháo cái phanh hãm của vòng bi ở bên bọng của cầu ra. Rồi đây, khi mà đóng cái vòng bi này ra thưa anh em, thì chúng ta cũng nên bỏ luôn vào trong cái bọng cầu này, ở trong cái bánh xe này. Rất là đơn giản, cái này nó rất là vừa thưa anh em. Đó, và lấy cái tay tuyếp hoặc cái gì đó. Nhớ là khi mà đóng bi hay đóng bất cứ cái gì thì chúng ta ưu tiên là khi mà bi mà đóng ca ngoài, mà làm chặt ở ca ngoài, có nghĩa bi mà lắp vào lỗ thì chúng ta đè vào ca ngoài là chính. Chúng ta đóng cho nó đỡ ảnh hưởng đến các cái hòn bi đó, các cái đạn. Và nếu như bi mà đóng ca trong, tức đóng vào trục, thì chúng ta phải đè vào ca trong chúng ta đóng thì nó mới không ảnh hưởng đến đạn. Đóng ca ngoài thì nó sẽ tác động vào ca ngoài, xong nó mới tác động vào hòn bi, xong nó mới kéo ca trong ra, thì nó sẽ làm cho cái hòn bi nó không còn ngon nữa. Thế anh em, vào đây là tất cả các cái chi tiết của các cái trục cầu sau đây. Và chúng ta nhớ là khi mà đã tháo ra xong xuôi thì làm sạch, cạo hết, cạo thật sạch. Mạnh thì luôn luôn nhắc anh em rằng là chúng ta làm gì thì làm, thì chúng ta khi mà chúng ta lắp ấy, thì phải sạch sẽ các cái bề mặt. Chúng ta có thể ngồi ở những chỗ không sạch, nhưng mà những cái bề mặt lắp ghép của chúng ta là phải sạch. Tay chúng ta có bẩn thì chúng ta phải lau đi, rồi chúng ta phải cạo làm sao cho các cái bề mặt nó thật sạch, nó không còn gờ nữa, mà cạo
rồi cậy thì phải hết sức chú ý là đừng có làm xước nó đi, làm vết chày xước nhầy nhụa nó đi thì nó sẽ không còn ngon nữa. Chúng ta có làm có tốt bằng mấy mà nó làm ẩu, nó va đập, nó xước, nó hung hăng thì cái việc sửa chữa của chúng ta sẽ rất là khó khăn. Đấy ạ, sau đó là rửa bi rồi các thứ các kiểu cho nó ngon lành. Khi mà kiểm tra bi thì chúng ta rửa sạch rồi chúng ta lắc xem nó có còn lắc không. Và đây thưa anh em là phớt trên phụ tùng Kubota.vn, và tất cả các cái loại phụ tùng phụ kiện trên phụ tùng Kubota.vn đều là phụ tùng chính hãng Kubota thưa anh em. Đây ạ. Đó. Và thưa anh em là cái phớt này ấy, nó là phớt 2 mề nhưng mà nó lại liền nhau, nó không tháo rời được. Nhá thưa anh em. Trong cái tình trạng mới này nó không tháo rời, nhưng mà khi nó đã cũ rồi thì nó bắt đầu nó mới tháo rời được. Đó. Và nhớ là đóng bi thì ưu tiên là đóng vào bạc ấy, đóng vào lỗ ấy thì đóng ra ngoài, và dùng những cái gì nó kiểu cán búa như thế này, hoặc là khi mà đóng sâu bên trong thế này thì dùng những cái tiếp hoặc những cái tay tiếp nó nhỏ thế này, chúng ta đè vào can ngoài như anh em thấy, anh em thấy không ạ? Tất cả đều đè vào can ngoài thế này để đóng cho nó đỡ ảnh hưởng đến hòn bi, thì cái bi của chúng ta nó đâu đó nó mới bền lâu được. Có xịn bằng mấy xịn thì mà chúng ta lại đè vào ca trong, chúng ta đóng cho nó tụt xuống, đóng kè ca trong thì quá dễ rồi đúng không ạ? Nhiều anh em thì đóng hơi nhanh hơi vội thì hay đè vào ca trong đóng, tứ là xưa cầm búa táng. Tất nhiên là cầm búa táng được, không vấn đề gì, nhưng mà đúng thì ok. Đấy, táng đúng táng chuẩn, nghiêng búa biết đừng nghiêng búa, hoặc là làm sao đó để cho nó không ảnh hưởng đến vỏ, để không ảnh hưởng đến ca trong, đến vòn bi. Và đây là cái phanh đó, cái phe thì nhớ là mặt cái phe thì nó có hai cái cạnh đấy, cái cạnh mình vuốt đấy, cái cạnh sắt thì là bề chịu lực thưa anh em, là bề chịu lực ở trong cái rãnh. Thì cái cạnh sắt như cái trường hợp này là cạnh sắt phải quay ngửa lên, còn cạnh không sắt đây là cạnh sắt này, cạnh không sắt thì phải ngược xuống. Đó, để cái cạnh sắt nó ngập vào trong cái thành của cái rãnh thì nó mới ngon được, thì nó mới chắc được. Đó, đấy, lắp phe thì cũng chịu khó, lắp xong rồi xoay đi tí, cựa đi tí cho nó chắc ăn. Rồi bắt đầu đóng phớt. Nhớ cho mạnh rằng khi mà chúng ta đóng phớt ấy thì chắc chắn rằng chúng ta phải bôi nhớt xung quanh thật kỹ thì chúng ta mới có thể đóng phớt nó mới chắc ăn, nó mới trơn được. Đây, đặc biệt một điều lưu ý đối với những cái phớt này anh em đóng này, anh em của KTM thì dùng chính những thứ mà có sẵn đây để cho anh em chủ máy khi mà xem, các anh em chủ máy khi mà xem những cái video này hoàn toàn có thể làm được. Đây ạ. Tại sao anh em KTM lại dùng một cái tấm thế này? Bởi vì phải cái tấm phẳng đặt lên trên cái mép của cái phớt. Anh em thấy cái mép của cái phớt màu đỏ đỏ đấy không ạ? Đó là cái mép sắt. Nhưng mà chúng ta táng trực tiếp búa vào cái mép sắt ấy, nó sẽ biến dạng ngay, bởi vì nó rất là mỏng và nó rất là mềm. Chúng ta đặt cái tấm sắt này lên thì nó sẽ giảm cái lực đi, nó không còn cái lực tác động trực tiếp nữa, thì khi mà đóng nó mới cân bằng được. Và nhớ đóng nó phải cân bằng, đóng từng tí một. Đóng cái phớt là cái mà chúng ta cần hết sức phải cẩn thận và lưu ý hơn cả việc đóng bi cơ. Thì chúng ta đóng từ từ chậm rãi, cái nào xuống trước thì chúng ta đóng tiếp cái bên kia, làm sao cho luôn cái phớt nó cân bằng, đừng có lệch quá nhiều. Tất nhiên nó có lệch 1 ly gì đó, cái bên này xuống bên kia chưa xuống 1 ly hoặc là cần đến 2 ly, nhưng mà đừng có nhiều quá. Đấy, chúng ta dùng những cái tấm trung gian, tấm phẳng như thế này thì nó sẽ giảm cái lực tác động trực tiếp. Đây đóng xong sờ vào, anh em nhìn thấy không ạ? Các cái mép nó đang còn y zin thế này. Đó, nhiều anh em đóng xong ôi thôi là nó che chét hết cả. Đấy, anh em nhìn thấy không ạ? Hết sức cẩn thận, chỉ lấy cái tấm trung gian giữa cái của cái khung máy che thôi là xong rồi, nhưng mà nó rất là phẳng. Đó, anh em nhìn này. Rồi cái mép phớt mình sẽ quay cái mép phớt cho anh em xem. Đấy, cái mép phớt này chúng ta đóng bằng cái cách này, nó vừa cân đối này. Cân đối hay không thì do chúng ta đóng, nhưng mà nó an toàn cái
cái lợi phớt và cả cái thân của phớt. Với cái này mà nó méo đi một cái thì cái phớt nó biến dạng rồi ấy. Thưa anh em là khi mà nó biến dạng rồi ấy thì cái lợi nó sẽ cắn không đều, thì cái phớt nó cực kỳ nhanh hỏng luôn. Thưa với anh em là như vậy. Chính vì thế anh em phải hết sức quan trọng. Và bây giờ chúng ta sẽ lắp thêm cả cái bọng ngoài, cả cái vỏ ngoài vào và đã đóng phớt vào cái trục lắp. Thưa anh em nhớ, luôn luôn nhớ là đã lắp là phải bôi nhớt. Đó, bôi nhớt cho nó kỹ vào. Đừng có tiếc cái công bôi nhớt, đừng có tiếc cái tay bẩn tay sạch. Tay thì sạch sẽ rồi nhưng mà phải bôi nhớt cho nó chắc ăn, rồi cho nó trơn tru. Đây ạ. Đó, hạ xuống từ từ cân bằng. Xong đó vừa hơi lắc vừa hơi ấn xuống cho nó phớt nó xuống cho nó cân, cho nó đều, cũng như lúc chúng ta đóng phớt đấy. Rồi thì anh em nhớ là kiểm tra kỹ xem là phớt nó xuống đến đâu, nó có cân bằng hay không. Rồi tất nhiên là nó cũng sẽ chưa xuống hết ngay đâu. Anh em là vậy. Và chốc nữa khi mà chúng ta lắp các cái ống căn rồi mọi thứ vào, chúng ta siết bù lông vào thì nó sẽ xuống hết cỡ đây. Nhớ nhá, cho cái căn này vào. Rồi cái căn lá mỏng này vào để cho nó đủ cái rồi nó hết cái độ dơ giữa cái ống canh cũng như là cái bánh răng và cái bù lông to nhé thưa anh em. Đây ống canh đây. Rồi nào đến đóng, nhớ là đừng có quên đóng cái vòng bi. Đóng cái vòng bi phía trục trung gian nhé. Đóng vòng bi phía trục trung gian là lại tháo bánh răng ra. Rồi thưa anh em, khi anh em đóng vòng bi thì hết sức lưu ý cho mạnh là đóng cẩn thận. Đây ạ. Đây. Cái mặt số chữ 22 nó quay lên cho nó chuẩn. Nguyên tắc là như thế, thưa anh em là như vậy. Và chúng ta siết ốc, siết cái bu lông này vào thì có một điểm anh em cần lưu ý là siết chặt hết cỡ. Nhớ cho mạnh là như thế. Đây anh em nhìn thấy siết nó bắt đầu cái vỏ nó sẽ xuống tiếp này. Anh em thấy không ạ? Nó sẽ xuống tiếp. Và vừa siết anh em nhớ nhá, vừa bắt đầu siết là bắt đầu phải lắc cái vỏ ngoài. Để chúng ta chắc chắn rằng chúng ta siết nó không bị công kích cái vòng bi. Lắc cái vỏ ngoài cho nó đỡ, cho chúng ta biết rằng là cái lực siết của chúng ta nó chuẩn, nó không bị công kích cái vòng bi đấy. Đấy thưa anh em. Và vừa siết vừa lắc luôn, chứ đừng có tiếc cái công thờ tay xuống mà lắc. Rồi. Và thưa anh em, Mạnh sẽ quay cho anh em xem cái vị trí của cái má chốt đây ạ. Đấy thưa anh em. Đây chúng ta cứ xoay cho thật chặt, siết cho thật chặt. Nhớ là để lên cái trục lắp, để toàn bộ cái hệ thống trục lắp này lên cái bánh xe thì làm nó rất là dễ. Đây ạ, chúng ta xoay nó rất là nhẹ nhàng, anh em thấy không? Phải kiểm tra liên tục như thế thì nó mới chắc ăn. Và ngoài ra chúng ta phải cho cả nhớt vào trong này, để kiểm tra cái độ dỉ. Đây anh em thấy không ạ? Đấy, nhìn thật kỹ cái vị trí đây là cái khớp này, và đây là cái vị trí cũ này. Và chúng ta siết quá luôn để khử hết độ dơ luôn, để cái hệ thống bánh răng của chúng ta luôn luôn vững. Chứ chúng ta đừng có siết lại cái vị trí cũ là toang luôn. Đây chúng ta đóng cái mới, đóng cái khóa mới, đóng tẹt cái khóa mới để cho chống đề cái bu lông này ra. Đây là đóng khóa để chống đề thôi. Đấy, chúng ta đừng có nghĩ là chúng ta để đúng cái vị trí cũ chúng ta cho vào là không được đâu, bởi vì nó sẽ lỏng. Thì chúng ta đã thay thế, đã có sự gia công rồi, không phải có sự gia công xin lỗi, mà có sự thay thế rồi, và đóng cái vòng bi này vào. Đó anh em nhớ nhé, đóng là đóng ở ca trong, đóng trục này là phải đóng ở ca trong. Đây đóng bằng búa cũng được, nhưng đóng ở ca trong. Đó, khi nó xuống rồi thì có thể nghiêng búa, nhìn thế này thôi, nhưng mà phải nghiêng búa để búa nó chạm vào ca trong. Và một điều vô cùng quan trọng là bơm keo. Anh em thấy bơm keo không ạ? Đây là tay Mạnh đang bơm keo đây. Một tay để quay phim, một tay bơm keo. Đấy, anh em thấy có một cái đường keo nó bị quá nhỏ thì chúng ta cắt đi, chúng ta bơm đè vào phải bơm quá cỡ 5 ly, 5-6 ly xong rồi chúng ta mới kéo đến, chứ chúng ta đừng có bôi nhé. Nhớ bơm keo chứ không phải là bôi keo. Đấy, đây là anh em bơm hết lượt một đường keo. Và anh em nhìn này, tại sao cái đường keo của Mạnh nó nằm
tuyền nằm ở trong ốc. Bởi vì nếu như mà chúng ta không bơm đường keo trong ốc thì chúng ta lắp ốc vào nó sẽ ngấm theo đường chân gen và nó ra ngoài. Đó, và cái đường keo của chúng ta phải nổi cỡ 3 ly. Chứ chúng ta không bôi nhách, không bôi che chét ra là không đúng. Và chỉ bơm đúng một cái đường keo thế này, dày 3 ly, nằm tất cả bên trong ốc, bên trong chốt Argo, mọi thứ là ok. Còn nếu như mà Argo mà Argo thông ra bên ngoài thì phải xung quanh Argo luôn. Đây, đầu tiên là lắp, khi mà lắp thì hết sức chú ý là lắp bơm keo ấy thì phải lắp trong 15 phút. Trong 15 đến 20 phút khi mà bơm keo, nhớ này, đưa cái tay chân cầm phải cẩn thận, đừng có sờ vào keo. Nếu sờ vào keo mà keo nó bị trượt đi cái là thôi, bỏ ra ngoài, không có loằng ngoằng nữa, không có cố tình lắp vào nữa, bơm lại. Đó, nhắc cho anh em là như thế. Rồi, và đây ạ, cho vào cái hai cái bồ lông tán trước, bồ lông định vị trước, hai cái con bồ lông tắc kê trước, và bắt đầu là một người thôi, chỉ cần một người khi mà cho vào rồi ấy, cần một người thôi, hai người là lắc rất là không đều. Đây ví dụ như phía dưới nó đang chưa cần, chúng ta đẩy nó sẽ không vào, nhưng mà nhìn cái khe hở, nhìn cái khe hở lắp ghép này anh em thấy, chúng ta chỉ cần nâng ở dưới lên một tí, anh em nâng ở dưới lên một tí là lắc nó sẽ vào, nó cân bằng, thưa anh em, nó cân bằng, bởi vì nó còn một vòng bi nữa. Đó, cứ nâng phía dưới ra một tí và lắc đẩy là nó sẽ vào, bởi vì nó rất dễ là nó có cái bu lông rồi đấy, nó có bu lông tắc kê rồi, và bắt đầu là hai chốt định vị nó vào cái là ok. Vào cái thì chúng ta chỉ lắc nhẹ rồi chúng ta lấy chùi búa chúng ta đóng vào là được. Kiểm nhìn lại lần cuối cùng các cái đường keo là rất quan trọng, đừng có giơ tay, đừng có đưa tay vào đó, vừa nguy hiểm đẩy cái vỏ vào nó cái là toàn luôn cái ngón tay đó, mà lại hỏng luôn cả phớt, cả đường keo thì lại lôi ra bắn lại. Nhớ là đường keo phải nguyên zin, thưa anh em, là không được đứt quãng này, dày 3 ly này, dày lên mặt 3 ly, không bôi lung tung này. Nằm ở bên trong của các bu lông và ốc chốt này, nằm bên trong nhá, đừng có bên ngoài bôi mất công. Bên ngoài bôi lúc này nó lại ngấm theo đường gen nó chạy ra, tại sao lại nhớt lại ngấm theo bu lông đi ra ngoài. Đó là nguyên nhân. Rồi đấy, chỉ cần dùng chùi búa, nhớ là dùng chùi búa gỗ. Anh em sắm với một cái búa gỗ nó to, búa nó to một chút, búa cỡ 3 cân ấy, dùng nó sướng, dùng cái chùi nó sướng đó. Đấy, cho bu lông rồi siết vào tất cả bu lông. Khi siết anh em cũng hết sức lưu ý cho mạnh là siết vặn bằng tay trước, vặn gá bằng tay trước. Đặc biệt là các anh em có nhiều súng, có các loại súng, kể cả máy cày, máy gặt, máy đủ thứ các loại máy luôn. Đấy, gá bằng tay xong mới đưa súng vào bắn. Bây giờ bỏ cái bu lông vào trong cái tiếp của cái súng xong rồi đưa vào xèo. Thế là nó trờn gen ngay, bởi vì nó chưa vào chuẩn, nó đang nghiêng, nó đang lệch. Đây ạ. Đấy, sau khi mà anh em lắp siết bu lông rồi lắp các thứ lại thì đã tương đối là hoàn thành. Rồi lắp thêm cái hệ thống khung chống lật mái che vào cho nó chuẩn nữa, lắp dây điện trả lại và lắp bánh xe, vỏ xe lên, và như thế này là hoàn thành. Đây là quá trình lắp phớt. Một cái video rất là ngắn nhưng mà rất là chi tiết. Hy vọng rằng anh em sẽ trân trọng và xem thật kỹ vài lần để làm cho nó chuẩn theo cái video này. Ít nhất là cũng phải theo như vậy. Còn nếu anh em nào mà có những cái cách hay hơn, chuẩn hơn, hoặc là có những cái chính kiến của mình, bình luận của mình, góp ý thì hãy góp ý chân thành bằng cách bình luận ở phía dưới. Và nếu như mà thấy video có hữu ích thì hãy cho anh em KT10 Kỹ thuật máy một like và nhớ đăng ký kênh để nhận thông báo mỗi khi có video mới. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video lần sau.